Chào các bạn, chào các bạn đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Buổi hôm nay là mình nói về buổi hướng dẫn vật liệu thứ 3 mà chúng ta cũng hay sử dụng trong SketchUp, đó là gỗ. Gỗ thì nó có nhiều loại. Buổi hôm nay thì mình nói về chủ yếu là gỗ công nghiệp trước. Gỗ công nghiệp dùng nhiều trong tủ bếp, tủ quần áo. Thì mình sẽ lấy ví dụ là gỗ công nghiệp dùng trong tủ bếp. Vật liệu gỗ công nghiệp trong sử dụng trong Enscape thường chúng ta tìm kiếm trên mạng về nó có hai dạng. Một dạng là nó đầy đủ những cái map phụ, giống như cái bộ mình đang hướng dẫn các bạn đây, thì nó có cái map normal và cái map albedo. Cái dạng thứ hai là khi chúng ta tải về, chúng ta tìm kiếm trên mạng, nó chỉ có một cái map albedo thôi, nó không có cái map normal hay là map boom. Thì mình sẽ hướng dẫn làm về hai cái vật liệu gỗ của hai cái dạng mà chúng ta thường gặp. Thì đầu tiên mình sẽ hướng dẫn các bạn về cái vật liệu gỗ công nghiệp được dùng trong tủ bếp mà khi chúng ta tìm kiếm trên mạng cũng như là mua những cái bộ thư viện về thì nó có sẵn những cái map phụ luôn. Thì mình lấy ví dụ là mình sử dụng cái map gỗ này. Cái vấn đề mà căn chỉnh UV map như thế nào thì mình không có nói. Cái này nó thuộc phạm trù của SketchUp rồi. Các bạn đã dùng SketchUp thì tất nhiên phải biết là căn chỉnh kích thước như thế nào thôi, để mà UV cho nó cái kích thước nó phù hợp với cái hiển thị của mình. Cái này thì bạn nào muốn làm thì phải hiểu về SketchUp. Thì hôm nào thì mình sẽ làm một bộ video hướng dẫn về SketchUp cho các bạn. Còn bữa hôm nay thì mình tập trung mình nói về phần mềm render là Enscape thôi. Cái vấn đề UV thì mình không nói nữa nha. Thì vấn đề đây là mình thiết lập những cái thông số hiển thị của vật liệu thôi. Vì sau khi mà UV vật liệu xong rồi đó thì chúng ta chỉ có đúng một cái map albedo này thôi. Bây giờ chúng ta cái mục hai map này nè, chúng ta load cái map normal vào. Cái này mặc định của nó là 100% thôi. 100%. Thì chúng ta vào, chúng ta kiểm tra thử nè. Chúng ta thấy nó bum cũng tương đối. Bây giờ chúng ta cho nó lên 30 đi. Bạn thực tế thì bạn cho nó lên 30 hay 50 gì cũng 130 hay 130% gì cũng được. Cái này nó tùy thuộc vào cái bộ map cũng như cái độ hiển thị. Cái người làm ra cái map normal này người ta muốn nó hiển thị nhiều ít thôi. Cái map normal này bạn cũng có thể dùng Photoshop để làm ra cho nó được. Thì nếu mà hôm nào mà có cái khóa học về Photoshop thì mình sẽ nói làm về map normal, map bump, map displacement bằng Photoshop đều được nha các bạn, đều được hết. Thì sau khi bạn load cái map normal vào thì bạn cân chỉnh cái bề mặt cho nó, xem thử nó bề mặt nó đã nổi đã. Thực ra những cái ván công nghiệp bề mặt nó đều có sự gồ ghề một xíu nha bạn, đều có và theo cái văn gỗ hết. Theo cái văn gỗ hết. Cho nên là mình cũng nên tạo cho nó một chút gồ ghề để nhìn nó chân thật hơn. Là rồi xong cái phần hay map. Bây giờ tới cái phần reflection này, cái phần transparency nó trong suốt bỏ qua luôn. Cái này gỗ nó cũng giống như tường thôi. Cái tính năng này, cái mục này bỏ qua, không có dùng tới. Cái reflection là cái độ phản xạ thì cũng giống như cái tường hay là gạch mình nói trước thôi. Thì một là đầu tiên là bạn không dùng cái map bẩn, bạn cho nó phản xạ theo cái thông số mặc định của Enscape. Đối với cái gỗ thì cái specular bạn cứ để 50% bình thường thôi, cũng không cần phải tăng lên giảm xuống gì cả. Thì bạn chủ yếu là căn chỉnh cái rawness thôi. Bây giờ nè, cái thông số rawness là thường là bao nhiêu? Thường gỗ công nghiệp thì sau khi mà làm xong người ta cũng phủ một cái lớp bóng ở đây là bóng mờ thôi, chứ cũng không ai mà cái bề mặt gỗ công nghiệp
veneer này mà người ta sơn bóng kiến à, bóng kiến cũng đâu có được, bóng kiến là chỉ có acrylic thôi, chứ còn gỗ nghiệp này đa phần là người ta phủ một lớp PU sẵn của nó là bóng mờ thôi. Bóng mờ của nó thì thông số thường là mình để 20 25. Trong trường hợp này mình để 20 nha, để các bạn thấy cái độ bóng của nó nhiều. Mình để 20. Thường là để 20 cho các bạn. 20 hoặc là 25 tùy vào cái bài của mình, ánh sáng nhiều hay ít, và bạn muốn thể hiện nó, cái vật liệu nó như thế nào thôi. Cái này nó tùy chỉnh, cái thông số này mình chỉ là đưa ra để cho các bạn tham khảo thôi. Thì mình hay sử dụng thì mình đưa ra thôi. Hoặc là bạn để 25 cũng được. 25 nó cũng bóng bình thường, không có gì đâu. 20 25 là được hết nha các bạn. Đây là bóng mờ. Thấy không? Khi mình sử dụng cái map normal thì cái bề mặt nó cũng lồi lõm, rất là đẹp, rất là đẹp. Rồi cái đây là cái bóng mờ. Bóng mờ. Còn nếu mà bạn cho bề mặt nó ít cái bóng mà nó nhám luôn á, thì bạn tăng cái này lên 50 cho mình. Thì đây bề mặt của gỗ tủ bếp nó nhám thôi, nó mờ mờ, nó nhám thôi, nó không có bóng mờ. Không có bóng mờ thì tùy bạn thôi, bạn chọn một trong hai, cái nào cũng được. Cái này thì nó nhám. Nhiều khi nó nhám thì nó đẹp hơn, bóng ở đôi khi nó lại không có đẹp. Thì tùy cái cảm quan cũng như cái nhu cầu thiết kế của mỗi người. Thì mình thường làm là một là 20 25, hai là đối với bóng mờ, hai là đối với mặt nó nhám cái bóng thì mình chọn là 50. Hoặc là trên xê dịch trên dưới 50 này đều được, tùy các bạn. Rồi vậy là xong cái gỗ công nghiệp nha, dùng cho tủ bếp nha, bóng mờ nhám nha. Rồi bây giờ nếu mà sử dụng mát bẩn thì sao? Cũng giống như hai kia thôi, sử dụng mát bẩn ở trong cái gỗ công nghiệp này thì mình dùng hai loại mát bẩn. Một là mình dùng cái mát dạng vân tay bẩn ít, hai là mình dùng cái bẩn theo những cái vệt nó lon lỗ như thế này. Nó cũng đẹp, tùy, để mình làm thử này. Đầu tiên là mình dùng cái bẩn vân tay ít trước nha. Sau khi bạn lót vào bạn bật nó lên. Rồi bây giờ bạn kiểm tra thử này, mình cho nó đảo map này, rồi rất là bóng. Rồi đối với gỗ thì mình cho nó về 75 hoặc là 70 là bóng mờ. 75 70 hoặc là bóng mờ. 75 bóng mờ. Bạn thấy nó có vết bẩn này, nó sẽ xuất hiện những vết bẩn này, mình tăng nó lên chút. Nếu cái này vuông thì bạn chọn kích thước vuông cho các bạn, không để cho nó đồng bộ với cái mép gỗ nữa. Rồi chúng ta cho nó bạch áo này, thấy không? Nó có những cái vết bẩn này, nó có những vết bẩn này. Đây là bẩn ít thôi thì nó mới nó có những vết bẩn này. Đây là một cái cách để chúng ta làm về vật liệu gỗ mà bóng mờ, mà sử dụng cái độ phản xạ bằng mát bẩn cho cái hiển thị của chúng ta nó thực tế hơn, nó chân thực hơn. Thì đây là cái cách, nó sẽ mất thời gian hơn xíu, nhưng mà nó sẽ chân thực hơn. Tùy các bạn muốn diễn tả như thế nào thôi. Thực tế nếu mà làm trực chiến thì mấy anh em cũng muốn làm nhanh thôi, kéo thông số. Chứ còn cái mát bẩn này thì đa phần chủ yếu là render cận cảnh thì mấy bạn mới sử dụng tới. Cái này là do cái phản xạ từ cái ánh đèn trợ sáng nó nhiều quá nha các bạn. Mình muốn trợ sáng một xíu để cho cái công trình nó sáng sủa, các bạn nhìn rõ vật liệu hơn. Các bạn cũng đừng có nên quan tâm. Còn thực tế nếu mà gỗ của mình mà cái phản xạ nó nhiều quá thì bạn có thể kéo cái thông số specular xuống một xíu để mà hiệu chỉnh cái này tùy vào thôi. Mình đã nói rồi, cái thông số specular này nếu bạn tăng lên thì cái vùng phản xạ của nó sẽ nhiều hơn và cái chi tiết của nó sẽ nét ra. Còn nếu bạn giảm xuống thì những cái tia sáng bật phản xạ ít lại, thì những cái gì hiển thị phản xạ trên cái bề mặt của cái vật liệu mình thì nó sẽ mờ đi, nó không có rõ nét nữa. Càng làm nhiều thì các bạn càng sẽ nghiệm cho mình những cái thông số. Rồi mình chốt lại. Sau khi lót mát bẩn vào, bạn cân chỉnh lại cái kích thước của mát bẩn. Thông thường nó là từ 1 đổ lại thôi, 1 mét đổ lại thôi.
1 mét rồi 0.5 0.3 thôi, chứ cũng không có nhiều lắm. Cái này mình cho nó 0.5 đi, cho nó 1 triệu đi. Đó, rồi nó xuất hiện những cái vết bẩn này đây, thấy không? Xuất hiện những cái vết bẩn ít thôi, hay là cái thứ nhất. Còn nếu bạn muốn nó nhám hay sao, bạn đưa nó về 50 là được. Rồi đấy là một trong hai dạng thôi nha các bạn, một trong hai dạng. Còn cái tủ tranh này thì mình làm vật liệu tương đối thôi, để mình chủ yếu là mình thể hiện cái vật liệu gỗ, ván gỗ này. Cái này thì nó nhám. Rồi bây giờ nếu bạn không thích cái thì một là 75, hai là thường là 50. 75 là bóng mờ, 50 là thường bề mặt nó nhám, ít có bóng. Rồi nếu như mà bây giờ bạn sử dụng cái map bẩn kia thì sao? Cái map bẩn mà nó không phải dạng vân tay như thế này, mà bề mặt nó lon lỗ hơn. Rồi bạn cũng kéo vào, bạn cũng chỉnh lại. Cái này cho 50 đi, 0,5 mét cũng được. Đó, bạn thấy không? Nó sẽ có những cái vết bẩn dạng nó lon lỗ hơn, nó không phải là dấu vân tay hay là kiểu kia. Cái này là mình đang để cái nó là gỗ nhám nè, phản xạ ít nè. Bây giờ mình đưa lên 75, nó là bóng mờ nè. 75, 70, 72 gì cũng được nha các bạn, tùy vào ánh sáng của bạn và tùy vào công trình của bạn. Các bạn thấy không? Nó sẽ có những cái nói chung là nó phản xạ không có đồng đều. Nó sẽ phản xạ không có đồng đều. Mình thì đối với những cái diện tích gỗ lớn như tấm gỗ ốp thì mình thường sử dụng những cái dạng mà nó cái vết bẩn kiểu này. Còn những cái mà bề mặt nhỏ như tủ bếp cánh tủ bếp đồ thì mình sử dụng cái map bẩn kiểu kia. Cái này tùy các bạn, linh động. Những cái tấm ốp mà kích thước lớn nguyên tấm 1m22 x 2m44 thì bạn nên sử dụng những cái loại map bẩn để làm phản xạ cái dạng như thế này, thì mình nghĩ bài nó sẽ đẹp hơn, bài sẽ đẹp hơn. Rồi còn cảnh, ví dụ như những cái mà dạng mà map bẩn, những bề mặt mà gỗ bếp, tủ bếp mà cánh mà kích thước nó nhỏ như thế này thì bạn có nên sử dụng cái này thì đẹp hơn. Bạn cho nên sử dụng cái này đẹp hơn, ít nhìn ít có lon lỗ hơn. Và lại lâu lâu nó điểm một vài cái vết bẩn thì nhìn nó chân thực hơn. Còn những cái map bẩn kia bạn nên dùng cho những tấm gỗ kích thước lớn, ví dụ như là ốp vách. Ốp vách. Rồi vậy là mình xong cái map cái ván gỗ công nghiệp. Loại thứ nhất là cái loại mà có những cái map phụ, khi bạn tải trên mạng về nó có đầy đủ map phụ hết. Thì mình sử dụng như thế nào? Mình sử dụng là cái map Albedo, cái map bơm hạt normal, nâng lên hay hạ xuống tùy vào cái chất lượng map hay là cái mà người ta đã thiết lập trong cái map này. Có những cái map normal nó bơm rất là nhiều, nếu mà để 100%. Có những cái map normal khi bạn load vào bạn không có cảm nhận được gì nhiều, thì đó là tùy vào cái người mà cái đơn vị thực hiện cái bộ map PBR này. Còn cái map bẩn bạn sử dụng hay không sử dụng tùy bạn. Nếu không sử dụng map bẩn thì bạn để bóng mờ thì bạn để 20-25, còn mà nhám thì bạn để ví dụ 50 trên dưới 50. Vậy là xong. Specular là để mặc định 50%, gỗ thì nó vậy thôi, để mặc định đi, không sao hết. Còn cái mà nếu mà bạn lắp map bẩn vào thì nhớ là chỉnh lại cái thước của nó, là thường dưới mét bạn cho nó 0.3, 0.5 hay trên 0.5 một xíu, mình nghĩ là được. Đối với tùy nha, đối với cái vết bẩn mà dạng vân tay thì bạn nên để cái thước nhỏ. Còn nếu mà vết bẩn cái map bẩn mà dạng là lon lỗ cổ lớn như kia thì bạn tăng cái giá trị này lên. Đừng có nhỏ quá thì nhìn nó rất là kỳ. Cái này tùy vào cái dạng, cái tấm, kích thước của cái map hiển thị của bạn, nó to nó nhỏ nữa. Bạn nên tùy chỉnh. Ví dụ đối với tủ bếp map gỗ thì thường mình sử dụng cái loại dạng map bẩn này. Còn đối với mà những cái tấm ốp gỗ lớn thì mình sử dụng map bẩn là kiểu kia. Bạn đảo ngược map, bạn để 75 là bóng mờ, bạn để 50 là nhám mờ. Vậy thôi, tùy bạn.
Còn bạn muốn bóng hơn nữa thì bạn tăng lên 80. Cái này tùy vào ánh sáng nó lọt vào công trình và bạn căn chỉnh. Rồi, bây giờ mình sẽ nói tiếp một loại map gỗ thứ hai, thì cũng là gỗ công nghiệp thôi. Ví dụ như bộ sưu tập gỗ của cái này á, thì mình lấy trong bộ map sưu tập gỗ của An Cường mà mình có nhận được từ những chia sẻ của mấy anh em trên diễn đàn. Thì bây giờ nếu như bạn có cái bộ map gỗ của An Cường á, nhưng mà bây giờ những cái map phụ của mình không có, mình chỉ có đúng được cái map từ An Cường thôi. Thì bây giờ chúng ta làm như thế nào? Không có map phụ như map normal thì chúng ta làm như thế nào? Cái này thì rất là nhiều. Cái này thì kể cả gỗ tự nhiên cũng vậy. Gỗ tự nhiên mình đi kiếm được những cái map gỗ tự nhiên cũng vậy, cũng không có cái map normal. Một là bạn sử dụng công cụ bạn làm map bum, map normal, Photoshop cũng được, hay là lên mạng cũng có những cái website người ta chia sẻ cho mình làm những cái map normal, displacement, map bum từ cái map Albedo, có hết. Các bạn lên bạn tìm là sẽ ra. Còn không thì thôi, muốn nhanh hơn đối với vật liệu gỗ công nghiệp, bán gỗ công nghiệp thì không cần cái map normal hay map bum. Thì chúng ta làm như sau khi mà bạn lót cái map vào rồi, bạn UV xong hết rồi, bạn cân chỉnh kích thước cho nó phù hợp. Nhớ là đừng có để cho nó trùng lặp map là nhìn nó rất là kỳ. Hai cái này giống nhau kiểu vậy, nhìn nó rất là kỳ. Sau khi mà UV xong thì bây giờ chúng ta lót cái map Albedo xong. Để mà tạo cái bum cho bề mặt thì bạn sử dụng chính cái map Albedo này luôn cũng được, đều được nha các bạn. Nếu như không có những cái map phụ, mình nhấp vô sử dụng cái map Albedo đây thì thông thường là nó sẽ là, mình nhớ hình như là 3. Khi bạn nhấp vào nó sẽ là 3. Nhưng mà đối với bề mặt gỗ thì bạn sử dụng cho mình từ 0.3 đến 0.5 thôi. Nó bum nhẹ thôi. Thường là mình để 0.3 đây. Cho nó bum một xíu, cho cái bề mặt nó có vân một xíu. Thì nhìn bài của chúng ta, khi mà chúng ta sử dụng cái tính chất phản xạ nữa, thì bài của nó ra nó mới chân thật được. Mà cho thực tế thì cũng vậy. Thực tế thì những cái bề mặt gỗ công nghiệp bạn rời đi nó vẫn có vân đều bình thường, nó nổi xì cộm, lồi lõm một xíu, mồi lõm một xíu. Tại vì nó là từ cái mặt cắt của gỗ, nó bào từ thân gỗ tự nhiên ra mà, thì nó giữ nguyên cái bề mặt của nó cũng gồ ghề một xíu thôi. Rồi thì sau khi bạn sử dụng cái map Albedo là cái map 2 map luôn, bạn nên để tính năng bơm, thường là tính năng bơm đối với gỗ thôi. Bạn để 0.3, 0.4, nếu mà không có nổi nhiều được bạn để 0.5. Nó tùy thuộc vào cái độ tương phản của cái map mình nha. Nó tạo nên cái vùng trắng vùng tối nó chênh lệch càng nhiều thì nó sẽ tạo ra cái trắng đen, nó sẽ tạo ra cái độ lồi lõm cho bề mặt nó nhiều. Rồi cũng giống vậy thôi, coi như là xong rồi đó. Thì còn cái phần reflection thì cũng giống y chang như cái gỗ số 1 mà mình hướng dẫn thôi. Thì nếu mà bạn muốn bóng mờ thì bạn đưa về 20, 25. 20, 25. Này là cận cảnh là 20. Đối với những cái vật liệu mà nó tối gỗ màu tối thì bạn càng kéo phản xạ nó thấp thì nó càng bóng. Nói chung là cái tính chất bóng của nó thì hiện nhiều hơn là cái bề mặt sáng. Bề mặt tối mình cảm nhận giống như nó phản xạ ánh sáng nhiều hơn. Thì đối với những bề mặt tối quá thì bạn đưa lên 25 đi, đừng có để 20. 20 nhiều lúc mình cảm nhận rằng là nó bóng mờ nhiều quá. 20. Còn nếu mà bạn cho nó nhám thì bạn cho nó MX thì 50. Thường là 50%, cứ 20, 25 hoặc là 50. Hoặc là trên dưới 50 bạn cân chỉnh sao thấy phù hợp. Đây là 50 là mặt nó nhám nè, ít bóng nè. Nó nhìn ok mà, đẹp mà, sang trọng mà. Còn nếu muốn sử dụng map bẩn thì bạn nhấp vào mục này. Mình nói rồi nên chọn cái map bẩn nhẹ thôi. Mình chọn cái này nè, mình kéo cái này
mình đưa nó về thông số. Tại vì cái này lúc đầu là nó lấy theo cái giá trị của kích thước map albedo. Albedo của mình là hình chữ nhật, còn cái này là hình vuông, thì chúng ta nên đưa nó về hình vuông. Không thôi thì những cái vết này nó sẽ méo. Sau đó bạn đảo ngược map, bạn đưa nó về 75, là bóng mờ. Cái này là bóng quá, bạn cho nó 70 đi. Đối với trường hợp mà, cho nên là tùy vào cái bề mặt, cái màu tối sáng của vật liệu mà chúng ta linh động cái chỗ này một xíu, chứ không phải lúc nào cũng cứng nhắc nha các bạn. Bề mặt càng tối thì cái độ phản xạ chúng ta thấy nó càng nhiều. Bề mặt càng sáng mình cảm nhận cái độ phản xạ của nó, cái bóng vệt độ nó ít hơn, trừ trường hợp là bóng kính. Bóng kính thì mình không có nói, còn lại bóng mờ thì kiểu như vậy mình đưa nó về 70 đi. Nhớ là đối với bếp những cái cánh tủ bếp thì nên sử dụng những cái dạng map bẩn này ít như thế này nè. Còn mà cái mảng map bẩn mà cái dạng map bẩn mà mình đã giới thiệu bên cái map gỗ số 1 thì nên dùng cho những cái vách nó lớn hơn, cái vách trang trí kích thước nó lớn hơn thì nên. Còn cái này những cái vách nhỏ thì nên sử dụng cái này thì nhìn nó chân thật hơn, theo mình thôi nha. Còn anh em làm mỗi anh em có một cái cảm nhận cũng như cái gu riêng, cái đó thì tùy chỉnh theo cái ý thích của mình thôi, miễn sao khách hàng người ta thích là được, chứ còn mình thích thì đâu có tiền. Bạn thấy không? Đó, nó sẽ xuất hiện những cái vệt, nó xuất hiện những cái vệt bẩn này, xuất hiện những cái vệt bẩn lúc chút rồi này. Nhìn nó chill hơn, nhìn nó thực tế hơn. Nó sẽ những cái vệt bẩn. Cái này nó to quá, chúng ta có thể giảm lại 0.3 đi cho nó cái vết bẩn nó thấy nhiều hơn một xíu. Rồi đó, vết bẩn như vậy thấy nhiều hơn. Cho nên cái này trong quá trình làm thì anh em cân chỉnh, chứ không có cái thông số chính xác. Mình chỉ đưa ra cái thông số mà hay dùng thôi, còn lại thì tùy vào công trình, tùy vào UV map mà các bạn cân chỉnh. Rồi, vậy là xong. Hai cái loại map gỗ công nghiệp dùng trong tủ bếp hay là những vách trang trí, những vách ốp, vách dựng thì nó đơn giản chỉ có vậy. Thì mình làm mình cũng chỉ có nhiêu đấy thôi. Một dạng là khi mà chúng ta sưu tầm được nó sẽ có đủ các bộ map phụ thì chúng ta làm theo cách số 1. Còn dạng thứ hai là khi chúng ta tải về chỉ có một cái map bản thân của nó, map albedo, thì chúng ta làm theo cách số 2. Chúng ta vẫn tạo được cái bum của bề mặt, sử dụng chính cái map albedo luôn. Còn cái tính chất phản xạ thì một là bạn dùng của cái thông số mặc định của Enscape cho, hai là bạn dùng map bẩn. Dùng như thế nào thông số mà thông thường hay sử dụng trong gỗ công nghiệp thì mình đã nói kỹ ở trong video rồi. Các bạn cố gắng làm thực hành. Những cái thông số mình đưa ra là chỉ những cái thông số mà tham khảo thôi, mình hay dùng thôi. Còn tùy vào mỗi anh em mà thích bóng, anh em mà thích mờ, mỗi anh em mỗi gu mà cứ tùy chỉnh theo ý mình, nhưng mà mình hiểu cái thông số thì mình dễ tùy chỉnh hơn. Rồi, buổi hôm nay đến đây kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi cũng như đồng hành cùng mình. Buổi hôm sau thì mình sẽ hướng dẫn thêm một loại vật liệu mới, một loại cách làm vật liệu tính chất mới. Các bạn hãy cảm thấy kiến thức hữu ích thì hãy đăng ký kênh để mình có động lực, mình để chia sẻ những cái kiến thức mà mình biết để cho các bạn có thể gom nhặt được gì thì gom nhặt. Rồi, cảm ơn, chào tạm biệt các bạn.